Chào mừng các bạn đã đến với review 3D hay. Ở cuối tập trước, sau khi Mục Vân luyện thành công thứ sức mạnh màu vàng, anh ta bắt đầu đem nó điều khiển thú để chiến đấu với Trần Nhiễm. Nhưng cùng lúc đó, Trần Nhiễm ở bên kia cũng bắt đầu thi triển phép thuật tạo ra những thú dữ to lớn mạnh không kém. Lúc này, hắn mới nói, Mục Vân, Ngự Kim Thiên Long Quyết là bí thư Huyền Không Sơn của ta. Khi con thú đầu tiên tiêu diệt được ngươi, nó có thể đoán thực lực ngươi thể hiện, và con thứ hai có thể là gấp đôi sức mạnh của ngươi và các lần sau cũng vậy. Ta không nghĩ ngươi có thể chịu đựng nó đến thời điểm đó. Lời nói vừa dứt, con thú hung ác đầu tiên lao thẳng về phía Mục Vân. Mặt đất không ngừng rung chuyển, sức mạnh của con thú đó cũng phải đạt đến Vũ Tiên cảnh tam trọng. Mục Vân lập tức thi triển ra Cửu Nguyên Chi Cầu, nó tỏa ra một ngọn lửa đen như mực và lập tức bao trùm con thú đó và khiến nó bất động. Thấy cảnh này, Trần Nhiễm vô cùng thất kinh, Mục Vân thì cười to và nói, không được rồi, Trần Nhiễm, bí pháp này của Huyền Không Sơn quá cặn bã, ngươi nói xem phải bỏ bao lâu để học thứ này. Nghe được lời này, Trần Nhiễm lại tiếp tục cho thi triển con thú thứ hai. Vừa thấy cặp sừng của nó, Mục Vân đã phi ra Cửu Nguyên Chi Cầu lần nữa khiến nó nổ tung. Lúc này, Trần Nhiễm không nhịn được phải hét lên, thú thứ ba mau ra cho ta. Mục Vân cũng không thèm để ý, sức mạnh của hắn không ngừng tăng lên để tiêu diệt bọn chúng. Cho đến con thứ 8 được tung ra, Mục Vân lên tiếng, ngươi có ta cũng có. Lời nói vừa dứt, Mục Vân nhanh chóng biến 8 quả cầu tạo thành một cái dây thừng trực tiếp bao quanh con thú đó. Trong chốc lát thì nó cũng đã bị đánh bại dưới tay hắn, không cho Trần Nhiễm cơ hội phản ứng kịp thời, hắn ta cũng phải phun ra một ngụm máu tươi. Thấy thế, Mục Vân mới thắc mắc hỏi, ngươi như vậy là vì do phản ứng nên thổ huyết hay do tức giận quá mức vậy, hay là cả hai? Trần Nhiễm nghe được cũng tức giận nói, ngươi không muốn sống nữa à? Mục Vân cũng phải vội đáp, đừng, hà tất phải nóng giận thế, nếu ngươi có con át chủ bài nào thì đừng lôi ra vội, nếu không kết cục cũng sẽ giống nãy thôi, điều đó không đáng, chẳng phải ngươi nói ta là phế vật sao? Trần Nhiễm thấy thế quát lên, ta nhất định sẽ lấy được cái mạng ngươi. Ngự Kim Thiên Long Quyết, kim sinh vạn vật, long hóa ngàn vạn, kim long trạch vũ, sát phạt đầy trời. Lời nói vừa dứt, khóe miệng hắn lại tiếp tục chảy máu và ngày càng nhiều, thân thể cũng xuất hiện những vết nứt cực kỳ kinh khủng. Sau đó, hắn ta tiếp tục nói, Mục Vân, nếu ta không lấy mạng ngươi, đời này ta coi như không có tiến bộ gì, cho nên hôm nay, ngươi phải bị tiêu diệt. Lập tức, thân thể Trần Nhiễm bay lên không, tiếp tục xuất hiện con quái vật 9 sừng do hắn tạo ra với thế lực sợ hãi vô cùng. Nhìn thấy cảnh này, Mục Vân lời nói vang lên, cửu giác, thế nhưng ta còn có 9 viên cầu. Lời nói vừa dứt, Mục Vân khiến cho toàn thân Trần Nhiễm có những cái gai nhọn đâm sâu vào cơ thể hắn. Nhưng với sức mạnh của con thú 9 sừng kia, những chiếc gai ấy đã nhanh chóng bật ra khiến cho Mục Vân cũng kinh ngạc vô cùng. Nhìn Mục Vân, Trần Nhiễm mới cười nói rằng, sợ sao? Thế mới xứng đáng Cửu Linh Đoạt Thiên Bia trong tay ngươi, ngươi căn bản không biết làm sao điều khiển nó, chỉ là lãng phí thôi. Lần này ta sẽ dùng kim đan nổ tung là ngươi sẽ mất mạng. Đến lúc đó ta sẽ để cho ngươi xem uy lực chân chính của Cửu Linh Đoạt Thiên Bia. Nghe được lời này, Mục Vân mới đáp lại, yên tâm, Cửu Linh Đoạt Thiên Bia, sau này ta tự sẽ biết rốt cuộc là thứ gì, sớm muộn sẽ khống chế được nó. Về phần ngươi nói, ta nghĩ ngươi mới phải tránh xa nó ra. Đến đây là hết tập 341 Vô Thượng Thần Đế. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.